do it so long. Hello mọi người, bây giờ mình chuẩn bị đi đến Acadilla. Tổng đoạn đường mình đi là 158 km. Dự định là đến đó vào khoảng 1 giờ đến 1 cái thì mình khoảng đến đó khoảng chừng 1 giờ 15. Nào đi nào. Chào mọi người. Ở trên chúng ta có thể thấy được những cái xe, ngoài những xe truck ra, đây là xe truck ha. Khi mà chúng ta qua cái khu này thì chúng ta sẽ thấy có những cái xe nhỏ. Cái xe đó là họ cuối tuần thì họ sẽ đi road trip, nghĩa là chúng ta sẽ đi không di chuyển, đi du lịch di chuyển, đi du lịch di chuyển, nhưng mà không bằng máy bay, và chúng ta sẽ làm xe hơi. Cái điểm mạnh của những chuyến road trip này á, là khi mà trên đường đi á, chúng ta sẽ thấy được những phong cảnh, những cảnh núi non, rất là nhiều những trải nghiệm mà khi mà chúng ta đi máy bay chúng ta sẽ không thể có được. Đó là một cái xe có một cái dùng ở trên nóc, thì cái dùng ở trên nóc đó, thì họ có nhiệm vụ đó là khi mà họ đến một cái vùng nào mà họ muốn cắm trại, là khi mà có cái lều trên đó họ có thể ngủ trên đó và ngắm hoàng hôn, ngắm bình minh. Còn cái xe giống như cái xe thứ nhất mà nãy mà mọi người đã thấy như Khôi nói đó, thì họ kéo theo một cái thùng, thì cái thùng đó cũng có nhiệm vụ để cho họ ngủ lại giống như cái lều vậy, nhưng mà khác ở chỗ á, là khi đến nơi họ muốn dừng chân á, thì họ sẽ bung cái thùng đó ra để nó thành một cái phòng ngủ. Trong cái phòng đó có thể có chỗ ngồi nghỉ ngơi để mình uống cà phê, ngoài cái giường ngủ ra. Đường đi á, chúng ta thường có những cái trạm bấm tốc độ, nhưng ở Úc á, khác ở chỗ Úc á, thì họ sẽ báo trước cho mình cái vùng bấm tốc độ là khúc nào để mình chạy chậm lại. Và mục đích của họ báo trước là để những vùng đó là thường xuyên có xảy ra tai nạn, nên mình cần đi chậm lại để cho an toàn cho mọi người. Như là Khôi nói ở trên á, những chỗ mà có máy bắn tốc độ á, thì họ thường có những cái bảng biển báo để mình biết rằng cho nó bắn tốc độ. Và khi chúng ta chạy lên khoảng chừng 1-2 km trên thì máy bắn tốc độ sẽ xuất hiện để cảnh cáo người dân là nên chạy chậm lại. Những cái máy bắn tốc độ á, bên Úc á, những cái máy bắn tốc độ á, thường thì nhiều khi họ sẽ để dưới một cái cầu đó, các bạn thấy không đó, bên tay phải của Khôi là những cái máy bắn tốc độ đây, hai cái này là hai cái máy bắn tốc độ. Để chạm những chữ như vậy cho chúng ta có thể cho trực tiếp như lều hoặc ăn uống hoặc là vệ sinh cá nhân. Khoảng chừng thì tốc độ khoảng cách khoảng 30 km đó, khoảng 30 km thì chúng ta sẽ có một cái như vậy để cho người dân có thể, những người mà đi du lịch hoặc đi người gì đó, thì họ có thể mua những đồ cần thiết cho họ. Hôm nay Khôi sẽ ghé vô đây mua một ít đá để mà ướp phần đồ ăn của mình. Đồ ăn phải đem theo, nếu mà không ướp thì nó sẽ bị hư. Cắt những cái là đồ nước, đồ ăn nhanh, chocolate và một số những cái đồ điện thoại thiết yếu khi chúng ta di chuyển trên xe. Và bên đây cũng có những cái mảnh sandwich. Ở đây thì là khu của người Úc, là người Tây thì họ đồ ăn họ sẽ nghiêng về Tây nhiều. Hello mọi người, sau khi chúng ta mua đá xong thì chúng ta sẽ tiếp tục lên đường. Hy vọng cái lịch trình này của mình sẽ thuận tiện và có nhiều bất ngờ. Thực sự thì hôm nay Khôi cũng đem đồ ăn theo cũng không có nhiều, tại vì chúng ta đi hôm nay chỉ có 1 ngày 1 đêm thôi, nên Khôi thì gần như là Khôi chỉ đem theo đồ ăn cho đủ. Đơn của mình hôm nay cũng sẽ không có gọi là quá đơn sơ. Những cái salami, những cái đồ ăn, những thịt bò và chi bản vừa rồi mà các bạn nhìn thấy đó, là họ muốn cảnh báo mình là ở trên vùng này thường xảy ra tai nạn, nên sẽ có những chúng ta chạy đến quay của Úc á, thì chúng ta thường sẽ dùng Acadia này á, với diện tích khoảng chừng 75 km vuông,
và dân số thì chỉ có 210 mấy người thôi các bạn ạ. Khi mà đi cắm trại á, đi cắm trại bụi vậy nè thì chúng ta thường vô những cái vùng hẻo lánh gần bờ sông để mà cắm trại. Ở những nơi đó thì chúng ta sẽ thấy được gần gũi với thiên nhiên và gần thiên nhiên hơn. Như nói ở trong video này mà khúc trên á, là dạo gần đây á, là người Úc và nói chung hoặc là người Victoria đó, họ thường đi đâu á, ở đây họ thường nuôi bò hoặc là họ nuôi ngựa. Ta muốn câu cá thì chúng ta phải có mồi. Hiện tại thì Khôi đang đi bẫy mồi tép. Thì khi mà muốn bẫy mồi tép thì chúng ta cần dùng đồ ăn cho mèo và cheese. Các bạn hãy cùng chúng tôi đi bẫy tép. Về phần dụng cụ để bắt tép á, thì mình dùng một cái lồng này. Khi mà bắt xong á thì mình đan hai cái đầu lại, mình bỏ tép vô đây luôn để cho tép nó được sống lâu hơn. Và một cái da lồng này thì nhiều lỗ để cho tép nó vô nhiều hơn. Cái lồng này theo Khôi nghĩ là lồng bắt chính, nhưng mà chưa chắc, để mình coi cái lồng nào bắt nhiều hơn cái lồng nào nha các bạn. Bẫy thứ nhất không có một con tép nào hết. Bây giờ mình qua cái bẫy thứ hai. Không lẽ mình sẽ ăn bánh xèo không sao mọi người? Không đâu, sẽ có cho mình ăn. Hãy tin vào sự thật đi. Yes các bạn. Và mình cho mấy con ăn có tép đây.
xuống lò quá thì nó sẽ sinh sôi ra và nó sẽ khá nặng bơ chưa. Xui quá bị dính cá chép rồi. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams of modestness. I'm not here to say that I don't ever slow up, no I don't play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No I'm not giving up, no I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Vì bạn là cái bạn là các bạn tối đây đặt tối đây tối này thôi tất cả vô giờ đến đây cho mình khuya phía ngoài mình thấy bức chân của con kangaroo đang cái nước lên gần liền trong tay mình hiện tại chỉ có cây búa với một con dao nhỏ.
đụng chiếc liều mình luôn á. Ê, các bạn coi nha, chuyến đi này của ổng, không cái em xui lắm.